Oh, perfect. Good afternoon, guys. So today we are going to begin our lessons based on The Leader is Lost. This is the first book we used to study. So right here, okay, this is the first, it's like Leader is Lost, Protection from Above. So we are going to study first by what? First by digging into the meanings of the whole paragraph. And then we are going to make good use of each word, each structure delivered in the paragraph. So right now, let's go from the chapter number one, which you have already prepared ideas, structures, and vocabularies before. Protection from above. A thick layer of clouds blocked out any light. There were no stars and there was no moon, just black. The team slowly made its way through the valley, the rocky terrain making it impossible to go any faster than a snail's pace. Okay, so here, okay, the first word that we need to develop into the brand map. That is the word that is the phrase, not a word. This phrase snails, okay, a snail space, a snail space. So right here, if you word like a snail space, it means you are so slow in your walking, or if your progress or your development is compared to a snail space, it means that your development takes a lot of time or consumes too much time. So people usually use the phrase as now space to compare things with things. So they can say that okay, your development or your growth is like something else. It's like a snail space, or your academic progress is like a snail space. For example, we can talk about our studying, okay, how much we grow in our studying, how much we develop in our four skills of English. So you can use the phrase like your academic progress is like something else. And next, we have a very interesting word, made its way through. So for example, you can say that you find English very hard for you to comprehend. So I can say that I will make I will help you to make the way through hard English reading skills comprehension, for example. So made it way, okay, make the way for somebody to do something. We have the structure. I path a way for somebody to do something. So it's like if we have powerful or rich, powerful and rich or powerful and wealthy parents, we can say that those kinds of parents usually path a way for us to move forward faster than any other students. So here, if you have powerful and wealthy parents, your wealthy families will pave a way for you to move forward faster. Okay, your parents will form or will establish a very large stepping stone for you to make a twist in your life. Or if you meet a powerful doctor or engineer or teacher, okay, or some kind of powerful and intelligent people in your life, those kinds of people, we can say that those kinds of people will have the word like red carpet. So those kinds of people will fight a red carpet for you for you
for you to step on and move forward, or for you to step on and carry out your own plan. So right here we have the word like, okay, my parents lay a red carpet for me to walk through my academic university years. So first, people usually use the word like light a red carpet for somebody to do something, or lay a red carpet for somebody to do something. And Vietnamese parents, they usually say that those kinds of wealthy but ridiculous parents, they will do everything to help the to help the children, even if the children are incapable of making things come true. So for those kinds of incapable children, those wealthy parents will lay a red carpet for those ridiculous children to step on and move forward faster than anybody else, because they have a very extraordinary starting point. We have the word like starting point. So right here, okay, here are the few words for us to pick from the very first two sentences of the paragraph. The first one, a snow space, okay, a snow space. And the second one, make a path away for somebody to do something. Như vậy mình đã bóc được hai cái cụm từ, một cái cụm từ thứ nhất là a snail space, thì mình nhớ đến cái con ốc sên, và cái cách mà cái con ốc sên mà nó di chuyển thì nó rất là chậm, thì người ta đang có cái cụm từ a snail space. Thường thì trong cuộc sống người ta hay gọi là compare, người ta sẽ so sánh một cách ví von ấy, vivid, comparing like this, là người ta sẽ so sánh là cái sự mà phát triển của mình, hoặc là cái sự tăng trưởng của mình á, nó như là một con ốc sên. Thì nếu mà người ta nói một cách so sánh như thế là người ta đang đánh vào cái việc là mình move rất là slowly, mình work rất là slowly, và mình make progress rất là slowly. Do vậy, và cách thứ hai người ta thường hay so sánh là người ta so sánh giữa cái a snail space với lại cái gọi là cái tiến độ học thuật của mình. So we can say that, oh my gosh, your studying progress is like a snail space. Như vậy khi mà mình dùng chữ a snail space là mình muốn so sánh những cái việc mà trong cuộc sống xảy ra trong cuộc sống nó rất là slow, nó rất là ineffective. So right here, nếu mà mình nói cái gì đó nó giống như a snail space là mình đang muốn nhấn mạnh là very slow, very ineffective, okay, very unexcellent, for example. So right here, in excellent, very, trời ơi cái gì vậy? In excellent, very ineffective, very slow, for example. So right here we have the word a snail space. Và cách thứ hai là mình có thể nói rằng là người cha mẹ hay gọi là hay trải thảm đỏ cho con cái mình đi á, đối với những cái bậc phụ huynh quyền lực, và có những đứa trẻ thì không có được năng khiếu cho lắm, thì họ sẽ trải thảm đỏ. Và trong cái cuốn sách mà gọi là Leader is Last, hoặc là trong cuốn sách là How to Raise Successful People, người ta đang dùng cái cách nói là trải thảm đỏ cho ai đó bước chân lên, y chang như tiếng Việt và y chang như tiếng Anh luôn, từ Việt sang Anh nói rất y chang nhau. Flight a red carpet for somebody to step on and move forward. Mình move forward có nghĩa là mình luôn luôn hướng bước tiếp tục về phía trước, và mình không bao giờ ngoảnh mặt lại nhìn về phía sau. Thì đối với một số bậc cha mẹ rất là powerful, rất là giàu có và rất là quyền lực, thì họ luôn luôn muốn con cái của mình tiến về phía trước nhanh hơn tất cả mọi người, và họ sẽ làm một cái đòn bẩy cho con cái của mình để thay đổi ngoạn mục trong cuộc sống. Thì đòn bẩy trong tiếng Anh thì mình sẽ có một cái cụm từ là a stepping stone. Tôi sẽ cho bạn một cái đòn bẩy, tôi sẽ cho bạn một cái cơ hội như là một cái đòn bẩy để bạn thay đổi ngoạn mục 180 độ luôn. Thì khi mà mình thay đổi một cái gì đó mà ngoạn mục, giống như một cái búng tay, hoặc là hôm nay mình như thế này và mình hứa rằng là năm sau mình sẽ như thế khác, thì người ta sẽ dùng từ make a twist. Như vậy twist có nghĩa rằng là mấy bạn nhớ đến cái chai nước cam Twister, the Twister bottle, okay, Coke, it has the orange juice flavor, nó có được cái vị được gọi là vị orange juice. Thì ở trong cuộc sống mình thì mình đang có cái Twister, okay, Twister bottle, nó có cái vị là orange juice, là những cái chai nước cam
có cái nhãn hiệu là Twister, thì nó có vị nước cam là orange flavor. Thì đối với cái Twister này thì twist được gọi là một cái hành động mà mình vặn cái nắp from the left to the right để mở ra, hoặc from the right to the left để đóng lại. Thì twist ở đây người ta vẫn dùng được như là một cái danh từ make a twist, có nghĩa là làm một cái gì đó mà thay đổi 180 độ hoặc thay đổi như một cái bún tay. Ok, thế là mình đang có cái từ thứ nhất là stepping stone, một cái đòn bẩy. Thứ hai, thay đổi ngoạn mục trong cuộc sống là make a twist. Như vậy đối với những bậc cha mẹ mà quyền lực và giàu có thì họ sẵn sàng tạo ra những cái đòn bẩy để con mình thay đổi ngoạn mục, và nếu mà con mình không thay đổi ngoạn mục nữa thì họ sẽ trải thảm đỏ cho con mình bước lên, và từng bước một vẫn đi đến đỉnh như thường. Được trải thảm đỏ thì mình đang có cái từ lay a red carpet for somebody to step on, và mọi người đều so sánh rằng là khi sống trong cuộc sống này và sống trong cái society được gọi là cái xã hội này, thì mỗi người đều có một cái được gọi là cái starting point, gọi là cái điểm bắt đầu. Thì cái điểm xuất phát đây được gọi là điểm xuất phát. Thì điểm xuất phát của mỗi người nó sẽ khác nhau, nhanh hay chậm là do lực của người đó. Còn về gia thế thì là nhanh trước tiên nhưng mà sẽ như thế nào sau đó thì chưa biết được, hoặc là về gia thế chậm trước mắt nhưng mà như thế nào đó thì mình cũng không thể nói được, tại vì mọi thứ là we can't tell anything beforehand, mình không bao giờ có thể phỏng đoán được bất cứ cái gì trước hết. Như vậy mình có cái cách nói là we can't tell anything, we can't tell anything yet, mình chưa có thể nào mà nói được bất cứ cái gì cả. Thì ở đây mấy bạn hãy chú ý rằng là mình đang có cái cụm từ là stepping stone, cái thứ hai là make a twist, cái thứ ba là path away, có nghĩa rằng là dọn sẵn đường cho bước đi ấy. Thì ở đây thì những cái bậc phụ huynh là oh my parents passed a way for me to walk through the university years, okay, or the academic English rough periods. Như vậy bố mẹ tôi dọn sẵn đường cho tôi bước đi rồi, và gọi là bố mẹ tôi dọn sẵn đường cho tôi vượt qua những cái năm khó khăn trong môi trường đại học khắc nghiệt, ví dụ là như thế. Như vậy khi người ta dọn sẵn đường cho mình thì mình sẽ có cấu trúc là path away for ai đó to làm cái gì đó, trong tiếng Anh trải thảm đỏ bước chân lên thôi và đi từng bước một thôi vẫn đến đích như thường, được gọi là destination. Như vậy mình đang có từ red carpet, và điểm xuất phát của mỗi người được gọi là starting point, và cái điểm gọi là cái đích đến của mọi người thì người ta sẽ có cái từ destination, đây là đích đến. Rồi như vậy mình đang bóc được những cái từ này từ hai cái câu gọi là từ câu đầu tiên. So right here we have the word like make its way through the valley. But here, okay, they mean that they try to get through the valley, okay, a very dark valley, no light in the valley. But finally, they made it through the valley. They can walk through the valley successfully without any difficulties. Nhưng mà trong cái câu này thì nó đang sử dụng cái original meaning của nó là một cái nghĩa gốc, là cái đội này, một cái nhóm người này đã gọi là từng bước một cách chậm rãi đi qua được cái gọi là cái valley, là cái vùng rãnh của mountains như thế này. Thì khi mà họ qua được rồi thì ở đây người ta đang dùng cái cấu trúc là made its way through, walk through, và cái nghĩa mà của original meaning của made its way through thì người ta sẽ dùng từ walk through, making it impossible to go any faster than a snail space. Snail space đây là cái cụm từ thứ hai mà mình vừa mới triển khai trong cái brain map. Worse, they knew they were being watched. Every one of them was on edge. Như vậy khi nói đến đỉnh núi hoặc là khi nói đến thung lũng thì mình sẽ có những cái rìa núi, hoặc là mình đang đứng ngay cái mép của thung lũng ấy, thì đứng trên cái mép của thung lũng hoặc là đứng ngay cái rìa núi thì người ta sẽ dùng cái từ edge. I am standing on the edge of the mountain. I am standing on the edge, the left edge or the right edge of the mountain. Và đây thì để cho mình có thể mường tượng được, dẫn dắt mình vào trong cái tiếng Anh học thuật được, thì đây edge of the mountain. Nhưng mà mấy bạn when you cannot imagine the picture of a sentence in English, you can search it on Google image. It will be easier, much easier for you to understand. So right like here, okay, he is standing on the edge of the mountain on top, okay, on a rock, a very big rock of the mountain. So dizzy people, okay, standing on the edge of the mountain. So like this. This is very easy. And the next one, we can talk about the valley, nói về thung lũng. Okay, the edge of the valley.
the edge of the valley. So right here, it seems like these days people do not have lots of valleys to show on the Google. So right here, oh, wow, we cannot find the edge of the valley. Oh, you can look at the picture like okay, the side of the mountains. So right, like this. Okay, so you can see that this is the side of the mountain. And if okay you're standing okay in the valley, you can say that this is the side of the valley, or you can say that the edge of the valley. So right here okay, we already see everything we need to see to move on. Okay, next one. A year hadn't yet passed since the attacks of September 11th. The Taliban government had only recently fallen after taking a pounding from US forces for their refusal to turn over the AL Quad leader Osama bin Laden. So right here we have the word like after taking a pounding from US forces for their refusal to turn over. Như vậy khi mà mình phóng một cái tên lửa hoặc là mình cử ai đó mình ra quân á, mình cử ai đó đi ra chiến trường và mình không rút lại cái order của mình, cái gọi là cái lệnh của mình đã ban ra đó, cái từ mà không rút lại thì người ta sẽ gọi I cannot turn over the order, I cannot withdraw my order, I cannot take back my order. Như vậy refusal to turn over the AL or the quad leader. Như vậy cái việc mà gọi là cái nhóm đột kích của Mỹ á, đội quân của Mỹ người ta gọi là người ta phủ nhận, người ta không có người ta từ chối, người ta không có đồng ý á, để rút lại cái mệnh lệnh là cử cái người leader, cái người trưởng nhóm, cái người trưởng quân đội là tên là AL này, thì ông này là Osama bin Laden. Thì ở đây thì mình đang có cái cấu trúc là turn over và refusal. So right here we have the word like this. I cannot take back my words. Take back, unable to take back. I am unable to take back my words. I am unable to withdraw my words. Như vậy mình không thể nào mà rút lời nói mình lại được. Thì cái từ rút mà được sử dụng rộng rãi trong gọi là ngân hàng ấy và thương mại cuộc sống thì người ta sẽ dùng từ withdraw. Mình withdraw tiền từ máy ATM machine thì mình cũng dùng cái từ này. Và mình take back, nếu mà dùng take back trong cuộc sống thì người ta lend mình some money thì mình mới take back. Ok, thì người ta mới muốn take back cái money người ta lend mình. Thì nói trong cuộc sống thì hãy nói rằng là cái từ take back money, I try to take back the money that I lent you. Take back money from someone. Khi mà người ta dùng từ take back money là tại vì cái người A đó cho người B mượn bao nhiêu tiền đấy, thì người ta mới dùng cái từ take back money. Còn withdraw có nghĩa là rút một lá bài. I withdraw a card in a game. I withdraw some money from the ATM machine. Khi mà tôi rút tiền từ máy ATM thì tôi sẽ dùng từ withdraw. Như vậy khi mà mình nói ra okay, after I speed out the words, I cannot take back my words. Thường thì khi mà mình lỡ miệng mà mình nói, mình vạ miệng mình nói ra đấy, thì cái cách nói trong tiếng Anh là vạ miệng nói ra, thì người ta sẽ dùng là speed out the words. I speed out the words. Okay, I speed out the words unintentionally. Và nhấn mạnh thì người ta sẽ dùng từ unintentionally, tại vì cái nghĩa của từ speed out the words đã rõ ràng là speed out có nghĩa là thường thì một số người ta hay I spit because I disrespect him. Tôi gọi là tôi khạc nước bọt hay là tôi nhổ nước bọt, rồi I spit right into his face, tôi khạc nước bọt và thẳng mặt anh ấy tại vì tôi disrespect anh ấy. Thì cái từ spit là nó đã vô duyên như thế rồi. Ok, I spit, okay, I spit right at his face or right at somebody's face because I get annoyed and disrespect somebody. Như vậy khi mà mình như thế này có cái hành động là I spit right at somebody's face because we're getting annoyed and disrespect the kind of person. Như vậy cái original meaning của the spit out thì nó đã tự nhiên mà gọi là nó bộc bạch ra những cái từ ngữ. Như vậy là khi mà người ta muốn nhấn mạnh thì người ta sẽ thêm cái từ unintentionally. I spit out the words. When you say that I spit out the words, we understand that the words come out from your mouth unintentionally already. So once you use the phrase spit out the words, we understand you unintentionally do this kind of act.
But if you want to emphasize the meaning of this action, you can reuse, you can repeat the word unintentionally in your saying. So right here, when you write, don't you unintentionally again like this. But when you speak, you can reuse the word unintentionally to emphasize the meaning of your act. So right here, after I spit out the words unintentionally, I cannot take back my words and I feel very regretful, for example. Như vậy từ cái từ mà um, turnover này thì mình đã mường tượng được cái cách nói từ gọi là khi mà mình từ chối thì mình từ chối cái việc mà mình không thể nào mà rút lại lời nói, thì từ chối nó sẽ có hai dạng: refuse to do something. I refuse to invite you okay to my celebration party, for example, or I deny inviting you to my celebration party. If you refuse to do something, it means that you refuse to do the thing that you are going to do later. But if you deny doing something, it means you deny the thing that you have already done before. For example, yesterday I took my mother's money because I cannot because I couldn't go to the ATM machine to withdraw some money. So I decided to take my mother's money, and then my mother asked me again who took her money. So I just denied. I said that I didn't take your money. I denied taking your money. So if we say that we deny doing something, it means that we have already done it, but we deny. So people know we do that kind of thing, and we know that they know, but we still deny. So you are going to use the word deny, doing something. You deny the past. You deny your past action. You know you did it, and you know people know you did it, but you still deny, just like that. A kind of person, okay, very ridiculous and humorous, like this. Refuse to do something. So once, okay, you refuse to, please remember that this action is in the near future. It's not, oh, I refuse to go out and meet my friends for cups of coffee after the pandemic. So that is the kind of act which is going to be conveyed in the near future. But if I say that, oh, I deny talking to her. So if I say that I deny talking to somebody, it means that I already talked to that kind of person already. But I just want to say I deny talking to that kind of person. Yeah, once you hear me saying that I deny talking to that kind of person, it means that you understand I already did, I already talked, but you know that I just didn't want to admit. So that is the case. So it's like this: deny, refuse to, and we have a very interesting state, a very interesting state of ourselves, a kind of state like this: to be in denial. Sometimes we are in denial of ourselves, of ourselves. Okay, to be in denial, it means you are going to do, you think that you will do this kind of thing, you will do this, you will perform this, but deep inside your heart, deep inside your heart, you don't want, okay, you don't want yourself to okay to act like you think. So when you are in denial, something, okay, something like a little bit of fight between your mind and your heart. This is a fight between mind and heart. Heart says, oh, I like him so much, but the mind says, oh, don't fall in love with him. You're okay, he doesn't deserve to be loved, for example. So your mind and heart will start a fight once you are in denial of yourself. For example, I am in denial of myself. Sometimes I want to pick up a book to read, but once I pick up the book, I read a few pages and then I think about something else, and then I just drop the book out of my hand. So my heart says that I want to read, but my mind says that, oh, so many thoughts crosses my mind, so I need to stop my reading and start to deal with the problems immediately. So once your mind and your heart have just a little bit of fight, it means you are in denial. You want, and then you don't want. You don't want the next minute. You want to do that kind of thing again.
So that is the denial process of ourselves. So please remember, okay, a very old structure of words refers to do something in the near future. You refuse to. The action refuse is in the present. Today you refuse, but you refuse to do the kind of thing that should be in the future, that should happen in the future. I refuse to go to the Vietnamese university because I want to study in a foreign university, for example. So you refuse to. Yeah, what is that? The action in the near future. Please remember. But you deny it means that you do it. But you just don't want to admit by words. Yeah, I don't want to set up. I admit doing that by myself. I know I do that, and you know I do that, but I just love to deny it. So that is it. So you deny something already happened in the past. That is it. You know you do, but you love denying. That is the fun game. So right here, turnover. So okay, the last word for the last word on the first brand map, that is the word turnover. Oh yeah, we have a very nice idiom like this: turn over a new leaf. So, for example, if I make lots of mistakes in my life, one day I sit okay, all alone in the living room or in my room. I just think that if I have a chance, I want to start my life again. So if you want to start your life again, you will say that I want to turn over a new leaf. So it means you give yourself another chance to live. You give yourself another chance to start to do the things again because you know that you make a lot of mistakes and you want to fix the mistakes. So turn over a new life. It means start something again. So turn over a new life. It's like your life. You are going to have your life again. So start a new life. Start a new life without request. Something like this and hesitation. People say that once we want to turn over a new leaf, we usually have hesitations, and hesitations are going to kill us, kill our intentions, kill our enthusiasm, and then we are just frozen, frozen steps. Okay, in the present, no future. Always think about the past. So that is hesitations. Turn over a new leaf. And if you work in the army like this person, okay, Osama bin Laden, something like this, you are going to turn over an order. It's like you will withdraw your order, take back your order. So something like this, very easy. Yeah, yeah. So right here we have like blue colors are the blue phrases from the book. Như vậy mình đang có những cái màu sắc và màu xanh blue như thế này là những cái cấu trúc vừa mới lấy ra trong cái section thứ hai của cái cuốn Leader is Last trên một cái trang thứ nhất là the first page, đây là cái đoạn thứ hai. Thì ở đây đầu tiên thì mình rút mà gọi là mình rút tiền thì mình sẽ dùng từ withdraw, rút lá bài cũng dùng từ withdraw, và mình gọi là khi mà mình nói một cái từ một cái câu nào đó ra mà mình vạ miệng mình nói ra thì mình đã có một cái cấu trúc là spit out the words, nhưng mà mình muốn nhấn mạnh vào á thì tôi gọi là vạ miệng nói ra một cách được gọi là vô ý thôi chứ không phải là cố ý đâu, thì người ta sẽ đệm theo cái từ unintentionally mà gọi là rõ ràng là cái từ spit out cái nguồn gốc của nó là đã có cái từ unintentional, đã có cái ý nghĩa là vô ý trong cái từ spit out rồi, nhưng mà khi tôi muốn nhấn mạnh thì tôi vẫn có quyền được dùng lại từ unintentionally trong cái câu nói của tôi. Và cái từ speech thì ở đây thì mình đang có một cái cấu trúc mà người ta hay là gọi là khi mà người ta bực bội quá mức và người ta trở nên không có tôn trọng cái đối phương luôn thì người ta sẽ spit. Okay, I spit right into his face. I spit right at his face. Okay, như là như thế này, giống như anh cái gì ta, có một cái sự rất là có một cái sự kiện này rất là nổi tiếng là anh Đờn Vĩnh Biệt á, thì là khi mà anh Đờn Vĩnh Biệt mà như thế nào như thế nọ thì dân chúng sẽ khạc đờn và đờn Vĩnh Biệt, thì người ta đang dùng cái từ khạc vào là từ spit trong tiếng Anh. Và ở đây mình đang nói là tôi vạo miệng nói ra, thức thì miệng gọi là chữ nó có buông ra, thì ở đây người ta sẽ dùng từ spit out the words. Và khi mà mình vạo miệng nói ra thì mình không bao giờ mà rút lại cái lời nói của mình được, thì mình đang có từ rút lại là take back hoặc là withdraw trong
trong tiếng Anh. Và tiếp theo thì mình đang dùng từ refuse to và từ deny. Refuse to là khi mà mình từ chối cái hành động mà mình sắp sửa làm. Tôi không muốn mời cái cô này đi ăn với tôi đâu. Tôi không muốn mời anh này đến gọi là đến học chung với tôi đâu. I refuse to ask him to study with me. Như vậy mình từ chối cái việc mà mình sắp sửa làm đấy. Mình biết là mình sắp làm cái đó nhưng mà mình không muốn làm cho nó, mình từ chối ngay luôn, thì mình sẽ dùng từ refuse to. Còn từ deny thì nó hơi hài hước, nó hơi humorous, nó hơi hilarious một chút xíu, là đã làm rồi, bản thân biết là mình đã làm rồi và người khác cũng biết là mình đã làm luôn, và mình vẫn thích từ chối, mình vẫn thích chối khay khẩy như thế cho nó vui nhà vui cửa, thì người ta sẽ dùng từ deny. Và sau từ deny thì khi mà mình chối khay khẩy như thế cho nó vui thôi thì mình sẽ dùng là deny cộng cho verb in. Và dân chúng thì mọi người đều biết hết và cả bản thân mình cũng biết luôn, nhưng mà mọi người vẫn lắng nghe mình nói tại vì mình đang dùng từ deny cộng cho verb in. Và có một cái trạng thái của bản thân, trạng thái của đầu óc thì người ta sẽ dùng từ state trong tiếng Anh. Interesting state of ourself. Okay, so what is wrong with the keyboard right here? Very stupid. Okay, so right here những cái trạng thái mà của con người, thì một trong những cái trạng thái mà gọi là nó rất là phổ biến, nó rất là common, thì mình đang có cái từ được gọi là denial. To be in denial of ourselves. Và trong cái trạng thái này là giống như là một cái cuộc chiến tranh oanh tạc giữa cái đầu và gọi là giữa lý trí và trái tim. Thì khi mà giữa lý trí và trái tim là trái tim mà nói như thế này và lý trí thì nói như thế kia, thì là lúc đó mình sẽ dùng từ to be in denial. Thì ở đây là mình nghĩ là mình làm như thế đó, nhưng mà khi mà mình làm rồi thì mình lại không muốn làm như thế đó, và mình không muốn làm thì mình lại muốn làm như thế đó, thì người ta sẽ dùng từ oh my gosh, I am in denial of myself. Và khi mà mình in denial là như thế thì mình chỉ có muốn là I just want to freeze, I just want to freeze myself by sticking my body to the couch. Như vậy khi mà mình chẳng muốn làm cái gì hết, tại vì mình đang in denial, thì muốn giống như mình muốn gọi là mình muốn làm cho cả bản thân mình, cả người mình nó đứng đơ, hoặc là cả người mình nó đơ ra. Và người ta hay có câu chúc nói I want to stick my body to the couch, có nghĩa là mình muốn ngồi trên, hoặc là mình muốn ngồi trên cái sofa, hay là mình muốn ngồi trên cái gọi là cái ghế băng dài của nhà mình á, và mình dính luôn trong cái ghế đó luôn, thì người ta có cái cấu trúc nói trong tiếng Anh là stick my body to the couch. Và tại vì mình không biết làm gì hết, làm thì lại không muốn làm, mà muốn làm là lại không muốn làm, mà không muốn làm thì lại muốn làm, thì người ta sẽ có cấu trúc là I just want to freeze myself by sticking my body to the couch. Và đây không phải là cái cấu trúc, cái structure, cũng không phải là cái idiom là thành ngữ, cũng không phải là cái tục ngữ, chỉ là một cái cách nói dí dỏm thôi. Và giữa Anh và Việt, hoặc là giữa Anh và châu Á, người ta vẫn dùng như bình thường. Và cuối cùng thì mình đang có từ turn over, có nghĩa là lật bằng tay hay là lật cái gì đó, lật qua lật lại, lật tới lật lui, và cũng như thế thì người ta sẽ dùng